Bữa nay mình tiếp tục thử thách cái khúc gỗ trắc đỏ đen cho cây dao mèo nha mọi người. Nóng lạnh không? Không biết giạt có nổi không nữa. Nhìn cái kiểu mà các bạn coi mình gõ nó kêu con mà như đá xanh, nhưng mà kệ, để chung nó vẫn là gỗ à. Chiếc
Quá trời quá đất luôn mọi người. Mình đã cố gắng hết sức rồi. Chà nhảm mà lên cơ chuột luôn. Giờ tới nhám nước nè. Các bạn xem không? Khó chịu vô cùng. Không có cái khổ gỗ gì mà nó khó chịu giống như kiểu gỗ môn gỗ trắc này thôi. Chà nhám nó rít mà nó sao đâu á. Cảm giác biết không? Các bạn biết sao không? Chất dầu nó nhiều quá mọi người. Chà tới đâu nha, dính nhám tới đó. Khó xử lý. Cái này là gỗ trắc đỏ đen, đây là chạc 8 nha, đầu tròn 15. Thôi mình tới đây thôi. Cái buổi làm ná của mình đến đây là kết thúc nha các bạn. Nếu các bạn xem thấy hay cho mình xin một like cũng như một lượt đăng ký kênh để giúp mình có thêm động lực làm những cái video tiếp theo luôn ha. Gỗ trắc đỏ đen quá trời của đất này. Mình ngán nhất là làm mấy cái cây này giống kiểu như này nè. Thật qua cái này mình làm để trải nghiệm thôi chứ thực tế mà làm mà để kinh tế anh em nên đầu tư mấy lọc mấy mài cho nó lẹ, làm tay chịu không nổi đâu. Rồi chào tạm biệt, hẹn gặp lại.